chị, chào các bạn. Sau gần 2 năm triển khai đề án xây dựng Bạc Liêu trở thành trung tâm ngành công nghiệp tôm cả nước, tỉnh Bạc Liêu đã có sự chuyển biến tích cực trong các khâu quy hoạch, xây dựng cơ chế chính sách, thu hút các thành phần kinh tế, các doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác tham gia vào chuỗi giá trị sản xuất giống chất lượng, nuôi tôm thương phẩm an toàn và chế biến các sản phẩm tôm xuất khẩu. Thực hiện kết luận của nguyên Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc thành lập và ban hành quy chế hoạt động khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm Bạc Liêu, ngày 28 tháng 7 năm 2020, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã phê duyệt đề án xây dựng Bạc Liêu trở thành trung tâm ngành công nghiệp tôm cả nước. Mục tiêu của đề án hướng tới là Bạc Liêu sẽ là đầu mối liên kết các tỉnh trong cụm sản xuất tôm của cả vùng, là nơi có sức hút các nhà đầu tư, các nguồn lực và có thể tạo được tác động lan tỏa để thúc đẩy ngành tôm và các ngành phụ trợ có liên quan đến tôm ở các tỉnh lân cận và cả nước cùng phát triển bền vững. Phát triển Bạc Liêu trở thành đầu mối của ngành tôm, đi đầu trong nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ cao cho hai đối tượng tôm nước lợ chủ lực là tôm thẻ chân trắng và tôm sú, trong đó tập trung phát triển các lĩnh vực sản xuất giống, nuôi thương phẩm và chế biến các sản phẩm tôm xuất khẩu. Về sản xuất, kinh doanh giống, thức ăn và sản phẩm cải tạo môi trường trong nuôi trồng thủy sản, toàn tỉnh hiện có 349 cơ sở sản xuất kinh doanh tôm giống, tăng 24 cơ sở so với năm 2019, công suất thiết kế khoảng 35 tỷ box một năm. Mỗi năm sản xuất dao động từ 32 đến 34 tỷ box một năm. 30 cơ sở sản xuất tôm càng xanh giống, tăng 6 cơ sở so với năm 2019, công suất thiết kế 800 triệu box một năm với sản lượng 600 triệu con một năm. 177 cơ sở sản xuất kinh doanh thức ăn, sản phẩm cải tạo môi trường. Bạc Liêu hiện có nhiều doanh nghiệp sản xuất tôm giống quy mô lớn, chất lượng cao. Đứng top đầu là công ty cổ phần Việt Úc Bạc Liêu, công ty chăn nuôi CP Việt Nam chi nhánh Bạc Liêu 2, các công ty Kim Sa, Dương Hùng, Khánh Hồng, Quốc Nay, Trúc Anh, góp phần đưa sản lượng tôm giống có chất lượng cao đạt trên 70%, đáp ứng đủ nhu cầu cho người nuôi tôm trong và ngoài tỉnh. Phát triển giống sú thì là chúng ta đã có cái con giống bản địa rồi. Còn với tôm thẻ thì bây giờ là tất cả các doanh nghiệp người ta cũng đang nhập trực tiếp các cái dòng bố mẹ từ nước ngoài về. Nhưng chúng ta quản lý tốt về cái vấn đề mà thời gian. Khi mà nhà nước cho nhập vào mấy tháng thì loại bỏ bố mẹ, thì cái cơ quan nhà nước chúng ta giám sát nhiều hơn nữa. Đặc biệt là với các cái doanh nghiệp buôn bán thì chúng ta có trách nhiệm hơn với người dân. Bởi vì chỉ cần doanh nghiệp tham một tí xíu, cho tôm nó đẻ nhiều lứa thêm một tí xíu thì tôm nó sẽ chậm lớn sẽ gây thất thoát rất lớn về cái chi phí cho bà con nông dân. Nhưng là làm cái giá thành nó đổi và đặc biệt là ô nhiễm môi trường. Bởi vì cái lượng thức ăn lúc tôm chậm lớn thì lượng thức ăn phải nuôi phải dài ngày và lượng thức ăn phải đổ xuống thì ô nhiễm môi trường nó rất là cao. Đi đôi với việc cải tiến quy trình sản xuất tôm giống chất lượng, một số công ty đã nghiên cứu được con tôm bố mẹ thế hệ G7 chất lượng cao. Thế hệ bố mẹ này có tỷ lệ tăng trưởng tốt hơn thế hệ bố mẹ đầu tiên là 48%. Công ty cổ phần Việt Úc Bạc Liêu và công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam là hai trong số các công ty đi đầu trong ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất tôm giống. Trong đó, tập đoàn Việt Úc đã được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp phép sản xuất tôm giống bố mẹ. Sản lượng tôm giống chiếm 22% thị phần tôm giống cả nước, chiếm hơn 50% thị phần vùng đồng bằng sông Cửu Long. Cục Thú y cấp giấy chứng nhận cơ sở sản xuất giống an toàn dịch bệnh. Và sau khi có cái đề án xây dựng Bạc Liêu trở thành trung tâm ngành công nghiệp tôm của cả nước đó, thì cái vấn đề mà năng lực sản xuất cũng như cái chất lượng con giống của tỉnh Bạc Liêu chúng ta đã khẳng định và nó nâng lên một cái tầm mới. Cụ thể đây là chúng ta có thể tự hào là đã đứng đầu đồng bằng sông Cửu Long. Còn về mặt chất lượng cũng như về sản lượng thì cũng tương đối là lớn. Hàng năm thì bình quân là cái công suất thiết kế chúng ta khoảng 35 tỷ box trên năm. Còn tùy vào cái điều kiện của từng năm á, thì cái năng lực sản xuất nó dao động khoảng từ 32 đến 34 tỷ. Thì đây là một trong những cái tiền đề hỗ trợ và giúp đỡ để xây dựng cái Bạc Liêu của chúng ta trở thành trung tâm công nghiệp tôm. Và để từng bước khẳng định được cái thương hiệu và giữ vững cái thương hiệu này đó, thì đã qua chúng tôi luôn luôn tăng cường cái công tác kiểm dịch đối với cái lượng giống nhập tỉnh cũng như là cái lượng giống mà mình xuất tỉnh phục vụ cho các cái tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng như cho cả nước, rất là tốt cái công tác này. Thứ hai nữa là cái nền tảng mà về lâu dài á, và để đảm bảo cho cái chuỗi sản xuất tôm an toàn dịch bệnh á, để phục vụ cho công tác xuất khẩu đó, thì con giống cũng là đóng vai trò hết sức là quan trọng. Thì hiện nay thì qua 3 năm chúng tôi đang chi cục chăn nuôi và thú y á,
đang triển khai cái chương trình giám sát dịch bệnh cho cơ sở nuôi tôm cũng như là cho cơ sở sản xuất giống. Thì trong năm 2022 này thì chúng tôi sẽ tuyên truyền vận động để có ít nhất là khoảng 3 cơ sở để tham gia cái chương trình này để mình giữ vững cái thương hiệu tôm của Bạc Liêu, tôm giống Bạc Liêu. Đồng thời cũng là phục vụ cho cái đáp ứng được những cái tiêu chuẩn, những cái rào cản kỹ thuật mà các cái nước nhập khẩu hiện nay họ đang là đặt ra rất là cao, để làm sao mà chúng ta nâng được cái giá trị con tôm thương phẩm và hạn chế tối đa cái dịch bệnh cũng như là gây thiệt hại cho cái người nuôi tôm trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu. Năm 2021, sản lượng nuôi trồng và khai thác đạt gần 296.000 tấn, trong đó tôm 201.000 tấn, cá và thủy sản khác gần 95.000 tấn. Bạc Liêu đang đẩy mạnh phát triển nuôi tôm với nhiều mô hình sản xuất hiệu quả bền vững như nuôi tôm thâm canh, bán thâm canh, tôm rừng, tôm lúa. Được nhiều tổ chức trong và ngoài nước đánh giá cao về tính bền vững, lợi nhuận cao hơn từ 15 đến 30% so với độc canh cây lúa. Riêng mô hình nuôi tôm siêu thâm canh ứng dụng công nghệ cao đã có sự phát triển nhanh so với năm 2019. Qua rà soát thống kê, trên địa bàn tỉnh có tổng số 23 công ty đơn vị và 650 hộ dân đang đầu tư nuôi tôm siêu thâm canh, tăng thêm 8 công ty, 326 hộ so với năm 2019, với diện tích là 3.905 ha, tăng 45% so với kế hoạch. Điểm nổi bật của mô hình là tính hiệu quả về năng suất và chất lượng tôm. Hiện nay, mô hình nuôi tôm siêu thâm canh công nghệ cao cho năng suất tăng từ 10 đến 15 lần so với nuôi tôm thông thường. Cái này là thẻ thôi. Hợp tác xã 34 thì hiện nay là có 50 thành viên. Thì diện tích nuôi công nghiệp và bán công nghiệp thì nó nằm khoảng 90 ha. Thì trong đó thì nuôi siêu thâm canh là công nghệ cao là khoảng 40 ha. Đó, thì hợp tác xã hiện nay đang nuôi theo cái hướng là tôm không sử dụng kháng sinh, tôm sạch. Thì vừa qua thì hợp tác xã cũng đã liên kết được với lại công ty chế biến xuất nhập khẩu tôm miền Nam, là đánh giá được cái AC, tức là chất lượng đạt chất lượng châu Âu và châu Âu. Thì vừa qua đã đánh giá được là 17 thành viên với diện tích khoảng 30 ha là để đạt. Thì đây cũng là một cơ hội cho hợp tác xã hướng tới là cho các thành viên hướng tới để sản xuất là con tôm theo cái hướng sạch, và đã tổng thu của năm 2021 thì nó đạt cỡ khoảng 500 tấn. Thì trong đó thì nó nằm có khoảng 400 tấn thì nó thuộc về nuôi công nghệ, còn 100 tấn thì về công nghiệp, bán công nghiệp. Thì trong năm vừa qua thì nói chung là đối với lại hợp tác xã thì bà con cũng có một cái thu nhập mang lại hiệu quả trong cái mô hình nuôi, nhất là cái hướng tới là hợp tác xã sẽ chuyển đổi sang là nuôi công nghệ cao. Để thực hiện cái xây dựng Bạc Liêu trở thành trung tâm công nghiệp ngành tôm của cả nước, thì ngành nông nghiệp Bạc Liêu với sự chỉ đạo của tỉnh ủy, ủy ban, thì ngành nông nghiệp đã xúc tiến một số cái đầu tư tập trung trọng điểm để làm sao đẩy bật cái sản xuất của thủy sản. Một là nâng cao cái năng suất, sản lượng và cái đảm bảo cái việc truy xuất nguồn gốc và sản xuất theo cái hướng thân thiện với môi trường, nhằm nâng cao cái giá trị gia tăng, và sản xuất là tập trung theo cái hướng là từ sản xuất cho đến bàn ăn, đảm bảo cái sự an toàn vệ sinh thực phẩm, giúp cho các cái doanh nghiệp khẳng định cái vị thế, cái sản phẩm tôm của Bạc Liêu trên thị trường quốc tế. Đó. Và chúng ta ở đây cũng tập trung ngoài cái việc đầu tư cái khu ứng dụng công nghệ cao, rồi phải nâng cao cái chất lượng của tôm giống sản xuất tại địa phương, đáp ứng đủ cái nhu cầu phục vụ cho địa phương và các cái tỉnh lân cận. Bên cạnh đó thì cũng tập trung đầu tư cho cái hệ thống thủy lợi, đảm bảo cho đủ cái nguồn nước phục vụ cho cái sản xuất, và cũng tập trung để xây dựng cái thương hiệu cái tôm Bạc Liêu, để chúng ta vừa là quảng bá cái hình ảnh cái sản phẩm tôm Bạc Liêu trên cái thị trường trong nước và ngoài nước. Về chế biến tôm
Toàn tỉnh hiện có 45 nhà máy chế biến thủy sản, công suất thiết kế 209.700 tấn một năm, được Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản cấp giấy chứng nhận đảm bảo điều kiện an toàn thực phẩm xuất khẩu đi các nước châu Âu, Mỹ, Nhật, Hàn Quốc, Trung Quốc. Hầu hết các nhà máy được đầu tư tương đối đồng bộ với dây chuyền hiện đại như hấp, cấp đông siêu tốc, dây chuyền sản xuất bán tự động đến tự động như rửa, phân cỡ, cân, mạ băng, đóng gói, vận chuyển sản phẩm. Công nghệ chế biến đạt tiêu chuẩn chất lượng và vệ sinh an toàn thực phẩm khi đưa ra thị trường tiêu thụ và xuất khẩu. Về cái sản lượng chế biến xuất khẩu trong 2 năm qua là tăng trưởng tỷ lệ rất mạnh. Nhờ là chúng ta có được cái nguồn nguyên liệu dồi dào. Các năm trước đây thì bình quân là một năm công ty thu mua tầm khoảng 3 đến 4 ngàn tấn nguyên liệu. Thì nay là tăng lên khoảng 6 đến 8 ngàn tấn một năm. Trước đây thì công ty xuất khẩu cũng loanh quanh tầm khoảng 3 đến 400 tỷ một năm. Thì đến nay thì năm 2022 này có thể là đạt khoảng 1.000 tỷ đồng. Khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm Bạc Liêu. Hiện nay đã đầu tư xây dựng hoàn thành giai đoạn 1 khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm Bạc Liêu và thực hiện xong các hồ sơ thủ tục triển khai giai đoạn 2 với tổng số vốn đầu tư gần 195 tỷ đồng, kinh phí của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Đã có trên 30 công ty doanh nghiệp đăng ký đầu tư vào khu với tổng nguồn vốn 2.650 tỷ. Nhiều viện trường đăng ký liên kết chuyển giao, ứng dụng tiến bộ kỹ thuật vào khu. Các đơn vị đầu tư vào hầu hết các phân đoạn trong chuỗi giá trị ngành tôm như tôm bổ mẹ, tôm giống, thức ăn tôm, nuôi tôm theo nhiều mô hình, chế biến tôm, các ngành công nghiệp hỗ trợ cho ngành tôm, lọc, xử lý nước, bạt lót đáy ao, nhà màng, men vi sinh, chế phẩm sinh học, kiểm định, xét nghiệm. Tính đến nay đã tuyển chọn được 9 doanh nghiệp đầu tư vào khu, trong đó có 5 dự án về quy trình công nghệ nuôi tôm, 2 dự án sản xuất tôm giống, 1 dự án chế phẩm sinh học và 1 dự án thức ăn tôm. Về các cái doanh nghiệp để mà tham gia vào để mà trình diễn á, thì Ủy ban nhân tỉnh đã thành lập cái hội đồng khoa học tuyển chọn các cái dự án để tuyển chọn vào đây. Thì giai đoạn 1 đã tuyển chọn được 9 doanh nghiệp, thì gồm có 4 lĩnh vực. Thứ nhất là lĩnh vực về trình diễn về quy trình nuôi tôm siêu thâm canh ứng dụng công nghệ cao. Thứ hai là trình diễn về vi sinh. Thứ ba nữa là trình diễn về sản xuất giống ứng dụng công nghệ cao và nghiên cứu trình diễn về thức ăn tôm. Thì 4 lĩnh vực này cũng là 4 lĩnh vực chiến lược mà để cho cái khu này vận hành bước đầu. Thì tiếp theo thì sau khi các cái đơn vị này đi vào xây dựng trình diễn thì Ban Quản lý Khu Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm sẽ tham mưu cho Ủy ban tỉnh để thành lập hội đồng tuyển chọn các doanh nghiệp tiêu biểu mà đáp ứng được cái nhu cầu trong cái khu này để tuyển chọn đợt 2 để vào thi công trình diễn. Thì theo cái kế hoạch của các cái doanh nghiệp mà tham gia được tuyển đợt 1 thì thi công cái thời gian thi công các cái công trình là 6 tháng. Thì đến khoảng cuối cái quý 3 thì các cái doanh nghiệp này sẽ thi công xong, đồng thời tiến hành nuôi trình diễn cho cái mô hình của mình. Thì khoảng cuối năm 2022, đầu 2023 sẽ có sản phẩm tôm trong khu công nghệ cao. Công tác xúc tiến đầu tư, thương mại ngành tôm. Thời gian gần đây, Bạc Liêu đã thu hút được nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước đến đầu tư trong lĩnh vực nuôi trồng sản xuất giống thủy sản, dịch vụ hậu cần nghề cá, chế biến thủy sản. Trong đó, lĩnh vực nuôi trồng thủy sản được các doanh nghiệp quan tâm đầu tư nhiều nhất, như Công ty Cổ phần Việt Úc Bạc Liêu, dự án khu sản xuất nuôi trồng thủy sản và tôm thương phẩm, diện tích 315 ha, công suất 6.500 tấn một năm. Công ty Cổ phần Tư vấn và Xây dựng Thành Sen, dự án khu phức hợp năng lượng kết hợp với nuôi tôm siêu thâm canh công nghệ cao. Công ty Cổ phần Quan hệ Quốc tế Đầu tư Sản xuất, dự án đầu tư khu phức hợp năng lượng mặt trời kết hợp với nuôi tôm công nghệ cao. Công ty Cổ phần Nuôi trồng Thủy sản và ứng dụng công nghệ cao Đông Hải, dự án nuôi trồng thủy sản ứng dụng công nghệ cao Đông Hải. Công ty Cổ phần Vinastream, dự án nuôi tôm siêu thâm canh ứng dụng công nghệ cao. Công ty Cổ phần Nuôi tôm công nghệ cao Bạc Liêu, dự án nuôi tôm công nghệ cao Bạc Liêu. Các dự án nêu trên chính là động lực góp phần đưa Bạc Liêu phát triển nhanh và trở thành trung tâm ngành công nghiệp tôm của cả nước. Thưa quý vị và bà con, chuyên mục khuyến nông kỳ này xin kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và bà con đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.